Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 147, sau khi biết tin Hoang chính là người lấy mạng Vũ Luân, cái tên U Vũ rất nhanh đã tới khiêu chiến. Lúc này, ngay khi U Vũ đi tới đạo tràng Chí Tôn, trên bầu trời, dị tượng mang theo một màu u ám đã liền xuất hiện. Ở phía dưới, hư ảnh một con cự long mang theo một luồng hơi thở băng lãnh cũng liền hiện ra, ngồi ở chính giữa, đó chính là hình ảnh của U Vũ. Nhìn Thạch Hạo, thanh âm tinh kia đã liền vang lên nói: "Hoang, ngươi nhiều lần ám toán Thiên Kiêu tộc ta, hôm nay ta phải đòi lại công đạo từ ngươi." Dứt lời, thần quang trong mắt hắn tỏa ra, bảo thuật thi triển, U Vũ liền phóng ra băng tiễn nhằm thẳng về phía đối thủ. Đứng chắc hàn vạn băng tiễn như mũi tên đang lao tới, Thạch Hạo tâm lặng như nước, ánh mắt băng lãnh, anh ấy liền một quyền phá tan mũi tên kia. Sau đó, thanh âm anh ấy lạnh lùng vang lên nói: "Ngươi chỉ với chút bản lĩnh này mà dám ở đây đổi trắng thay đen sao?" Dứt lời, từ nơi Thạch Hạo đang đứng, một thanh kiếm sắc nhọn đã liền hiện ra, nháy mắt hàng vạn ảnh kiếm đã phóng thẳng về phía đối thủ của mình. Đối diện với ảnh kiếm lao đến, U Vũ bảo thuật thi triển, thủ trưởng cũng nhanh chóng phóng ra phá đi kiếm khí đang lao tới người mình. Ở phía dưới, chứng kiến đòn công kích mạnh mẽ vừa rồi, mọi người đều cảm thấy hào hứng. Tuy nhiên, Vân Hy lại khác, nhìn cảnh tượng này, nàng lo lắng vô cùng. Còn trên trời cao, hai thân ảnh sau một hồi va chạm cũng tách nhau ra, nhìn về phía Thạch Hạo, thanh âm U Vũ vang lên nói: "Hoang, cuộc chiến này kết thúc ở đây đi." Dứt lời, toàn thân U Vũ khí thế tăng lên, thần lực kinh người bạo phát. Thế vậy, phù văn xoay chuyển, một luồng ánh sáng vào liền tỏa ra, lấy ảnh kiếm bao phủ lấy cơ thể, động thiên khổng lồ chỉ trong tích tắc đã xuất hiện. Ở phía dưới, U Vũ cũng nhanh chóng kết ấn, bàn tay liên tục huyễn hóa, ít giây sau chỉ thấy một vòng tròn khổng lồ hiện ra giữa không trung. Còn U Vũ, thân ảnh hắn ta bất chợt biến mất, giữa trung tâm của vòng tròn chỉ còn lại luồng lôi điện đang tỏa ra ánh sáng chói mắt. Ở phía dưới, mọi người chứng kiến tràng cảnh vừa rồi vô cùng kinh hãi. Theo như Thanh Y, bảo thuật cỡ này cho dù là chân thần cũng khó có thể phát hiện. Còn Thạch Hạo nhìn vào hư không, thanh âm anh ấy lạnh lùng vang lên nói: "Trốn trong bóng tối, đây chính là thủ đoạn của ngươi sao?" Nghe vậy, U Vũ liền đáp: "Ta đứng trên vòng trời nhìn xuống ngươi bên dưới, tất cả những thứ này nên kết thúc rồi." Lời nói vừa dứt, đột nhiên trong hư không tuôn ra gợn sóng kinh người, nháy mắt nó như một tảng đá đè xuống đầu Thạch Hạo. Lúc này, cảm nhận được sức nặng đang đè xuống người mình, Thạch Hạo khó chịu vô cùng, rất nhanh anh ấy đã phải vận lực chống đỡ. Chứng kiến trận chiến này, trên trời cao kia, người của Thiên Nhân tộc vẫn đang theo dõi rất sát, thế nhưng lão ta vẫn không dám vọng động. Còn Thạch Hạo đối diện với uy áp đang đè xuống người mình, anh ấy nhanh chóng thi triển bảo thuật, tòa động thiên sau lưng nhanh chóng xoay chuyển. Hai tay nhanh chóng chụm lại, ánh mắt Thạch Hạo cũng liền sáng lên, phù văn côn bằng cùng Chu Tước liền phóng ra, nhìn thấu mọi vật trước mắt. Nhờ vậy, xuyên qua kẽ tay mình, Thạch Hạo liền nhìn thấy vị trí của U Vũ, ngay lập tức côn bằng bảo thuật đã liền đánh về phía trước. Đang trong trạng thái ẩn thân, U Vũ trúng một đòn này thì ngã ngửa, thân thể liền phun ra máu. Hắn không ngờ hành tung của mình lại bị phát hiện. Ở phía dưới, nhìn thấy bảo thuật mà Hoang vừa thi triển, Vân Hy lo lắng. Thế nhưng đúng vào lúc đó, một lão người Thiên Nhân tộc lại truyền âm cho nàng. Cũng vì vậy, vì muốn che giấu thân phận thật sự của Hoang, thế nên Vân Hy đã phải trợ giúp U Vũ. Nhất thời, nàng đã liền thi triển bảo thuật. Bàn tay huyễn hóa, nàng cùng U Vũ liền kết nối với nhau. Nhất thời, Thiên Mệnh Thạch liền giúp U Vũ gia tăng sức mạnh. Trên người hắn, phù văn khổng lồ bao phủ, nhất thời một đôi cánh tựa như thiên thần cũng liền xuất hiện sau lưng hắn. Trên tay, chiếu mâu nháy mắt xuất ra. Thế vậy, ánh mắt Thạch Hạo trở nên sáng ngời, lôi điện quanh cơ thể ầm ầm bạo phát, một bộ chiến giáp đen kịt cùng hai cánh sau lưng đã xuất hiện. Chứng kiến khí thế đối thủ tăng mạnh, U Vũ bàn tay cũng rất nhanh đã huyễn hóa. Sau đó, một luồng lốc xoáy mang theo kình phong liền đánh ra. Thế vậy, Thạch Hạo gầm lên hét lớn, ánh sáng vàng phóng thẳng lên trời cao, nương theo đó, một con chân long vàng rực liền lao xuống. Sau đó, chân long mang theo lôi điện mà liền nhắm thẳng xuống đỉnh đầu của U Vũ mà lao tới. Chứng kiến công kích bổ xuống, U Vũ sợ hãi. Ngay lập tức, hắn ta đã liền mạnh mẽ nghịch kháng, trong khoảnh khắc va chạm, kình phong liền làm thân thể hắn bắn mạnh ra xa. Còn Thạch Hạo, trên trời cao, chế mâu trong tay xuất hiện, nhanh chóng vọt về phía trước, anh ấy liền cầm nó phóng về phía đối thủ của mình. Trong khoảnh khắc công kích như tia chớp phóng tới, U Vũ giật mình, hắn ta liền lui lại phía sau, cũng bởi vậy, chế mâu chệch hướng liền bắn xuống mặt đất. Nhất thời, một vụ nổ rung trời cũng ầm ầm bạo phát. Đến đây thì hết tập 148 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.